Các bạn có hội viên có biết rằng mình nên làm thêm nhiều video có phong cách như video nói về Trần Đức Thọc, tức là phân tích hoàn cảnh Việt Nam từ góc nhìn của phong trào tư tưởng thế giới. Và trong khi mình lo ngại nó sẽ trở nên quá hàn lâm, thì có xảy ra một sự kiện khiến ngay cả những người ít quan tâm đến chính trị cũng phải bận tâm suy ngẫm một chút: sự nhất thể hóa chức danh chủ tịch nước và tổng bí thư. Chưa chắc người Việt đang nghĩ gì, nhưng trong dư luận tiếng Trung thì có nhiều người cho rằng Việt Nam đang học theo Trung Quốc để tập quyền hóa, và theo ý kiến cá nhân mình, đó là thấy kỹ mà không thấy rộng. Trung Quốc và Việt Nam đang đi theo hai hướng trái ngược. Nhất thể hóa của Việt Nam là để chuẩn bị làm sâu cải cách, còn tập quyền hóa của ông Tập thì là để khôi phục sự kiểm soát của Đảng trước khi đổi mới. Ở đây mình xin cho rằng suy nghĩ của cô ấy có logic nhất định, cho nên có thể lần theo dấu vết. Tư tưởng càng có ảnh hưởng xã hội thì dấu vết của nó càng rõ ràng, bởi vì một người thay đổi suy nghĩ rất dễ, nhưng để một nhóm người đồng thời thay đổi suy nghĩ thì là điều rất khó. Mình tất nhiên không biết các lãnh đạo Việt Nam đang nghĩ gì, nhưng mình tin rằng mình có thể lần theo dấu vết, vượt qua những khẩu hiệu choáng ngợp, mà trực tiếp nhìn vào logic cách nghĩ của những nhà tư tưởng chính trị Việt Nam có ảnh hưởng xã hội thực tế. Từ đó mình có thể đoán rằng các lãnh đạo Việt Nam, thậm chí nói chung là người Việt, có cách nghĩ như thế nào. Ở đây mình cũng xin nêu ra một điều: 200 năm vừa qua là một thời kỳ có nhiều biến động tư tưởng, có nhiều khái niệm và khẩu hiệu khác nhau xuất hiện, có nhiều trường hợp hai người cùng bàn về một ý thức hệ nhưng lại có sự hiểu biết khác nhau, thậm chí cùng ủng hộ một ý thức hệ nhưng lại có cách nghĩ khác nhau, hoặc có ý thức hệ trái ngược nhưng có cách nghĩ y hệt. Theo mình, cách nghĩ là gắn bản thân ý thức hệ bề mặt. Tiếp theo, mình sẽ giải thích rằng cả Nga và Trung Quốc đều cho thấy trước khi thực hiện cách mạng cộng sản, người trí thức đều phân vân giữa hai công thức: lật đổ nhà vua để thay đổi tầng cốt, hoặc quân chủ lập hiến để thay đổi tầng bậc. Điều này cho thấy hai cách nghĩ đối lập: thay đổi tầng cốt hoặc thay đổi tầng bậc. Việt Nam cũng có sự phân vân tương tự, chỉ là quốc tỉnh khác nhau, cho nên dùng khẩu hiệu khác nhau để biểu hiện thông qua sự khác biệt giữa tư tưởng cứng vững và tư tưởng tung du. Và nhất thể hóa của chính trị Việt Nam hiện nay tương tự với cách nghĩ của tư tưởng tung du nhiều hơn. Tất nhiên đó chỉ là ý kiến cá nhân mình thôi. Có thể trong hội viên kênh mình có nhiều cán bộ biết nhiều hơn hẳn mình. Hoan nghênh các bạn chỉ giáo trong phần comment. Cảm ơn.